Lọc thác là một trong những phụ kiện không thể thiếu khi làm bể cá cảnh. Nhưng trên thị trường hiện nay, những loại lọc thác có khoang chứa vật liệu lọc khá nhỏ. Điều này dẫn đến việc tạo và nuôi vi sinh rất khó. Ngày hôm nay, hãy cùng mình làm một chiếc lọc chế mini để bàn với giá chỉ 150.000. Việc này sẽ giúp hệ thống lọc bể cá cảnh của bạn được cải thiện hơn, làm trong nước và sạch nước hơn. Chào mừng bạn đã đến với Thủy Sinh For You. Những thành phần để tạo ra chiếc lọc bao gồm một vịt đầu có gen, một chiếc măn sông, một ống nhựa phi 60 dài 20cm, một vịt đầu không gen và hai cái ống hút lối nhanh, một máy bơm mini công suất 230 lít trên một giờ. Việc đầu tiên, các bạn khoan cho mình một cái lỗ vào cái vịt đầu không có gen. Các bạn chọn làm cái kích thước cái mũi khoan nó bằng cái cút lối nhanh mà các bạn mua về, để làm sao khi mà chúng ta khoan có thể là đút vừa được cái cút lối nhanh. Các bạn chít keo và gắn chặt cái vịt không gen vào ống nhựa phi 60 mà chúng ta chuẩn bị. Như các bạn đã xem rất nhiều video hướng dẫn làm lọc chế khác, khi thực hiện chúng ta sẽ mất rất là nhiều công đoạn, kèm theo đó là những cái phụ kiện, những cái máy khoan hỗ trợ đi kèm. Nếu mà chúng ta đi làm một cái lọc chế mini mà lại còn mất thêm tiền mua máy khoan, mua thêm súng rút đinh, mua đinh rồi là mua thêm các cái kẹp kiếc, thì đôi khi cái tiền làm lọc chế lại còn đắt hơn tiền mua sẵn. Thì chúng ta nên mua sẵn cho xong. Nhưng mà nếu các bạn chuẩn bị một cái bịt có gen kèm một cái mang sông thì các bạn có thể bỏ qua những cái bước, ví dụ như sử dụng súng rút đinh hay là mua những cái kẹp, vì cái gen này đã giúp các bạn tạo ra một cái miệng khá là chắc chắn, không thể tràn nước ra ngoài. Các bạn chỉ cần đục lỗ ở hai cái đầu và vắt nó vào là xong.
Đây là thành quả sau 2 ngày thực hiện của mình. Mình đã có một chiếc lọc chế mini để bàn khá là đẹp. Các bạn có thể thấy là cái bể cá cảnh của mình
nước rất trong, không có hiện tượng rêu hại hay là vần đục. Điều này chứng tỏ là chiếc lọc chế của mình đã làm được đúng cái công việc của nó được giao. Mặc dù công suất chỉ có là 230 lít trên giờ, nhưng các bạn có thể thấy là nước chảy khá là mạnh. Máy chạy rất là êm, không có hiện tượng kêu như những chiếc lọc khác. Mà một ưu điểm nữa cho những chiếc lọc chế như thế này là nó sẽ không làm mặt nước của chúng ta bị động. Đấy, các bạn có thể thấy là nước rất là tĩnh lặng, cá bơi rất là thoải mái và không có hiện tượng bị stress hay là hoảng sợ. Nếu bạn đang đi tìm một phương án lọc hoàn hảo cho chiếc bể cá bể thủy sinh mini nhà bạn thì đây chắc chắn là một video rất hữu ích và các bạn nên làm theo. Trên đây là hướng dẫn làm lọc chế mini của Thủy Sinh For You. Nếu các bạn thấy hay, hãy like và đăng ký kênh giúp mình nhé. Chúc các bạn thành công.